Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 45, trong lúc Diệp Phàm đang nghiên cứu hư không kinh thì có một con chim xuất hiện, cảm giác được có điều quái lạ, anh ấy lập tức đuổi theo. Rất nhanh, với tốc độ của Diệp Phàm, chẳng mấy chốc đã đuổi được con chim kia. Sau đó, anh ấy liền xuất thủ đánh về phía của nó. Nhưng mà, con biết điều này đã thông linh, tốc độ rất nhanh, nó liền hóa thành một đạo hào quang xanh biếc, lóe lên rồi biến mất bay về phía chân trời xa xa. Khi bình minh ló dạng, Diệp Phàm mới trở về, cũng đúng lúc đó, Cơ Tử Nguyệt tỉnh dậy, ngay lập tức nàng đã kêu đói bụng. Bởi vậy, Diệp Phàm đã phải lấy khoai ra cho nàng ăn. Vừa ăn, hai người vừa nói chuyện. Sau một hồi, Diệp Phàm kể cho nữ nhân kia biết về con chim tối qua. Nghe thế, nữ nhân kia lập tức nhận ra nó là sủng vật của sư tỷ mình. Ngay lập tức, nàng liền nói Diệp Phàm thả nàng ra, nếu không cả hai sẽ gặp phải nguy hiểm. Thấy Cơ Tử Nguyệt nói vậy, Diệp Phàm cả kinh. Thế nhưng, sau khi nghe nữ nhân kia giải thích, anh ấy mới hiểu ra vấn đề. Bởi thế, Diệp Phàm muốn dẫn Cơ Tử Nguyệt rời đi, thế nhưng đáng tiếc, đúng vào lúc đó ở phía xa có một tiếng cười vang lên. Sau đó, một bóng dáng nữ nhân đột nhiên xuất hiện, thì ra đây chính là Cơ Hà, nô tài của Bích Nguyệt, sư tỷ của Cơ Tử Nguyệt. Vừa nhìn thấy nhau, hai người bồ mép đã liền đấu khẩu. Hiển nhiên, họ cũng chẳng ưa gì nhau. Còn Diệp Phàm, anh ấy cảm thấy không ổn, chỉ đoạn thời gian ngắn, vậy mà người của Cơ gia đã đuổi tới. Nghĩ tới đây, Diệp Phàm cảm thấy lo lắng vô cùng. Thế nhưng, hai nữ nhân kia đấu khẩu rất quyết liệt. Sau một hồi, người tên Cơ Hà kia bàn tay khẽ động, nhất thời trên đầu cô ta liền xuất hiện một quả cầu. Rất nhanh, ngưng tụ quả cầu kia đến mức cường đại, nàng liền ném nó thẳng về phía Cơ Tử Nguyệt. Rất may, trong khoảnh khắc đó, Diệp Phàm đã kéo nữ nhân kia tránh né thành công đạo công kích đó. Sau đó, nắm tay Cơ Tử Nguyệt, hai người liền bỏ chạy. Cấp tốc phi hành, Diệp Phàm liền kéo Cơ Tử Nguyệt xuống dưới hồ, nơi có huyền hoàng nhị khí ở đó để chạy trốn. Thế nhưng phía sau, Cơ Hà vẫn bám theo giáo giết, cô ta không muốn buông tha. Thế vậy, Cơ Tử Nguyệt thúc giục Diệp Phàm nhanh chóng tăng tốc. Sau một hồi, chạy được quãng đường khá xa, hai người bất chợt dừng lại. Nhìn nam nhân kia, nàng nói hắn ta tìm cách dẫn động huyền hoàng nhị khí. Nghe vậy, Diệp Phàm gật đầu, thế nhưng ở phía sau, Cơ Hà cũng đã đuổi tới. Nhìn Diệp Phàm, thanh âm cô ta vang lên nói: "Tên kia, ta nhớ lúc vây bắt Nhan Ngư Ngọc, ngươi được đám người yêu tộc bảo vệ rất sát. Xem ra, ngươi có bí mật gì đó. Hôm nay, ta thu hoạch lớn rồi." Dứt lời, Cơ Hà thân hình xoay chuyển, cô ta cũng lập tức đánh ra một đạo công kích về phía Diệp Phàm. Trong khoảnh khắc công kích, đánh trúng, một vụ nổ bất chợt bạo phát, hai người Diệp Phàm cùng Cơ Tử Nguyệt bị đạo công kích kia đánh bay ngược về phía sau. Chật vật mãi, hai người mới đứng vững được, thấy huyền hoàng nhị khí ở dưới, Diệp Phàm liền đánh ra công kích làm nó bạo động. Rất nhanh, khi bị Diệp Phàm đánh vào, huyền hoàng nhị khí nhất thời bạo loạn, màu vàng trong làn nước bay tứ tán. Thế vậy, Diệp Phàm liền kéo Cơ Tử Nguyệt lên trên mặt nước bỏ chạy thật nhanh. Phía sau, Cơ Hà kinh hãi, cô ta cũng biết đó là thứ gì. Ngay lập tức, cô ta cũng bỏ chạy, đến khi trồi lên khỏi mặt nước, huyền hoàng nhị khí như núi lửa phun trào cũng phóng theo. Thế nhưng, nữ nhân kia, cô ta không quan tâm đến phía sau, một đạo công kích mạnh mẽ đã liền đánh thẳng về phía Diệp Phàm. Thế vậy, Diệp Phàm cũng liền đánh ra một đạo công kích mạnh mẽ đón đỡ. Khi hai đòn công kích va chạm, kinh khí làm mặt nước nổ tung. Cùng lúc đó, phía sau Cơ Hà, huyền hoàng nhị khí cũng đã bao trùm lấy cơ thể cô ta. Sau đó, nó liền tiêu đốt nữ nhân kia khiến nàng trọng thương. Nhân cơ hội đó, Diệp Phàm nhanh chóng tiếp cận, sau đó liên tiếp tung ra ba quyền đánh vào người nữ nhân kia, khiến vị tu sĩ bỉ ngạn cảnh giới bỏ mạng. Chứng kiến cảnh tượng kia, Cơ Tử Nguyệt mới thở phào nhẹ nhõm. Còn Diệp Phàm, anh ấy liền hỏi nữ nhân kia xem Bích Nguyệt có tới đây không. Đáp lại, Cơ Tử Nguyệt nói nàng cũng không biết. Sau đó, nàng chậm rãi tiến về phía Cơ Hà, lấy một miếng cốt phù trong tay cô ta. Vừa khi chạm vào, toàn bộ phong ấn trong người Cơ Tử Nguyệt liền được hóa giải, bởi vậy ngay lập tức thân thể nàng phát sáng. Lúc này, Diệp Phàm mới nhận ra, anh ấy lập tức bỏ chạy. Đáng tiếc, Cơ Tử Nguyệt đã nhanh chóng huyễn ra bí pháp làm không gian đảo ngược. Khi Diệp Phàm bỏ chạy, anh ấy liền bị không gian kia hất ngược lại. Cuối cùng, bị Cơ Tử Nguyệt bắt và trói lại không thể nhúc nhích. Giờ khắc này, Cơ Tử Nguyệt vô cùng lém lỉnh. Khi trước, tên kia đã hành cho mình một trận lên bờ xuống ruộng. Bây giờ, nàng cũng cho hắn nếm mùi. Cứ thế, hai người chọi xó với nhau, cuộc trò chuyện lại hết sức vui vẻ. Cuối cùng, hai người quyết định sẽ hợp tác với nhau. Tiếp theo đây, theo lời Cơ Tử Nguyệt, ở gần đó có Thái Huyền Môn, bởi thế hai người muốn tới đó trốn thoát khỏi sự truy đuổi của Bích Nguyệt. Đến đây thì hết tập 46 Già Thiên. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.